cùng bố mẹ trùng sinh trở về. Ngày em gái tức giận đập nát chiếc Maybach của bá tổng. Lần này không một ai trong chúng tôi cản nó lại. Chỉ vì kiếp trước để thu hút sự chú ý của bá tổng, em gái đã đập nát chiếc Maybach của anh ta. Bá tổng không nhiều lời trực tiếp khởi kiện. Em gái lại tưởng rằng anh ta đang lạt mềm buộc chặt. Đây gọi là không đánh không quen. Nam nữ chính trong tiểu thuyết đều quen nhau như vậy mà để em gái không bị khởi kiện. Bố mẹ đã dốc hết tiền tiết kiệm để trả tiền sửa xe cho bá tổng giúp nó. Em gái lại giữ vững nguyên tắc nữ chính cỏ rễ. Tôi sai nhưng tôi có lý. Tôi là tiểu tiên nữ, chạy đi tìm bá tổng để lý sự. Bá tổng không dung túng, ra lệnh cho tài xế tông vào nó nằm viện hơn nửa tháng. Cú tông này không làm nó tỉnh ra, ngược lại còn khiến nó điên càng thêm điên, bất chấp mẹ khuyên can lẻn vào nhà bá tổng nấu cơm. Ở tiệc rượu thì bỏ thuốc anh ta, làm hết những chuyện ngu ngốc mà nữ chính Mei Jisoo cũng không làm. Bá tổng phát phiền với nó, nhưng lại không làm gì được một con điên. Sau này bá tổng liên hôn với tiểu thư nhà giàu mà anh ta đã lựa chọn kỹ càng. Em gái đọc tiểu thuyết nhiều quá lù lẫn, cho rằng bá tổng bị ép buộc. Chỉ có nó mới có thể giúp anh thoát khỏi cuộc hôn nhân bất hạnh này. Vác cái bụng bầu to đến đại náo tiệc cưới, phá hỏng cuộc liên hôn của hai nhà Cố Ôn. Bá tổng tức điên lên, sai người đánh nó thừa sống thiếu chết, sau đó vứt vào câu lạc bộ cho người ta chơi đùa. Tôi và bố mẹ tán ra bại sản mới cứu được nó đang hấp hối ra khỏi hang ổ ma quỷ. Nó lại đẩy mạnh chúng tôi ra. Tại sao mọi người lại cứu con? Nam nữ chính trong tiểu thuyết đều phải trải qua một phen ngược thân ngược tâm mới có thể về bên nhau. Bá tổng nếu biết con bị đối xử như vậy, nhất định sẽ đến cứu con, rồi sẽ làm hòa với con, tu thành chính quả. Nó cho rằng chúng tôi đã phá hỏng chuyện tốt của nó. Nhân lúc tôi và bố mẹ ngủ say, nó đã khóa trái cửa thiêu sống chúng tôi. Là mọi người đã hủy hoại hạnh phúc của con, mọi người đều đáng chết. Lần nữa mở mắt ra thấy bố mẹ vội vã chạy ra khỏi phòng. May quá Thành Nhã, chúng ta không chết. Một lúc sau tôi mới phản ứng lại bố mẹ. Chúng ta trùng sinh rồi. Mẹ vừa lau nước mắt vừa gật đầu. Sau khi xác nhận tôi không sao, sắc mặt bố lập tức lạnh đi. Đời này mà còn quan tâm đến đứa súc sinh đó nữa thì tôi không phải là Lâm Kiến Dân. Đúng lúc này điện thoại tôi reo lên. Giao Giao, bạn thân của em gái thực tập cùng công ty, gửi cho tôi một đoạn video giống như kiếp trước. Em gái lên cơn điên, cầm gạch đập liên hồi vào chiếc Maybach của bá tổng. Giao Giao kinh ngạc, và em mày điên rồi à? Đó là Maybach đó. Không đợi tôi trả lời, Giao Giao gửi liền mấy video nữa, mấy viên gạch nện xuống. Thân xe vốn nhẵn bóng đã lõm vào. Nhưng bá tổng như dự đoán đã không xuất hiện. Rất nhanh, nó dãy dụa bị cảnh sát do bảo an gọi đến đưa đi. Nó tức đến dậm chân, tôi muốn gặp Cố Ngọc Long. Báo anh ta đến gặp tôi. Cố Ngọc Long mà nó nói không chỉ trùng tên với nam chính tiểu thuyết nó yêu thích nhất, mà còn là thái tử gia của tập đoàn cổ. Đây chẳng phải là bá tổng định mệnh mà nó hằng mong đợi sao? Nhưng vào công ty đã 2 tháng, nó còn chưa gặp được mặt anh ta. Thế là nó nghĩ ra chiêu này để bá tổng nhớ đến mình. Nhưng đội ngũ luật sư bên cạnh bá tổng không phải để làm cảnh. Giống như kiếp trước em gái bị kiện, nhưng nó không hề hoảng sợ. Từ đồn cảnh sát về mặt mày nó hớn hở vừa đi vừa hát. Chẳng giống người vừa gây họa chút nào. Vừa về đến nhà, em gái nhận được thông báo bị công ty đuổi việc. Nó ném điện thoại, cái công việc quèn này bà đây còn không thèm làm nữa là. Tức cái gì mà tức, đợi tôi thành cố phu nhân rồi sẽ cho các người biết tay. Cùng lúc đó, đơn khởi kiện của Cố Ngọc Long được gửi đến nhà. Kèm theo đó là báo cáo thẩm định thiệt hại của chiếc xe. Em gái nện vài viên gạch, 800.000 tệ bay mất. Kiếp trước vì 800.000 tệ này mà nhà chúng tôi tan cửa nát nhà. Nên lần này tôi giúp em gái cầm đơn kiện, vẻ mặt tự tin nói với bố mẹ. Chuyện này mọi người không cần lo, con tự giải quyết được. Bố lập tức giơ ngón cái khen ngợi. Không hổ là con gái của ta. Có khí phách, có bản lĩnh, em gái đắc ý hất cầm. Con phải nói. Sau này con làm cố phu nhân, đừng nói 800.000, 8 triệu cũng chỉ là chuyện nhỏ. Đâu như chị con ngày nào cũng chỉ biết đọc sách. Sau này chỉ có số đi làm thuê cho người khác. Tương lai nhà ta vẫn phải dựa vào con. Mà cái gọi là tự giải quyết của em gái chính là học theo nữ chính phim thần tượng, chạy ra chặn xe bá tổng chống nạnh, mắng xối xả. Có tiền thì hay lắm sao? Có tiền là có thể bắt nạt người khác như vậy à? Anh dựa vào đâu mà đuổi việc tôi đã biết sai rồi. Anh còn muốn thế nào nữa? Và Cố Ngọc Long vốn dĩ không biết nó là ai. Sau 10 phút giằng co, bá tổng mất kiên nhẫn lạnh lùng ra lệnh. Lái qua đi. Em gái được người qua đường báo cảnh sát đưa vào viện. Cảnh sát đến nó còn bênh Cố Ngọc Long. Chúng tôi chỉ có chút hiểu lầm. Anh ấy không cố ý, không được làm hại anh ấy. Mọi người có mặt ở đó nhìn nhau ngơ ngác, nhìn nó như nhìn một đứa ngốc. Nó vẫn còn chìm đắm trong sự tự cảm động của mình. Sau đó Cố Ngọc Long vẫn không hề lộ diện. Luật sư đã từng tiếp xúc với em gái, cũng không nhiều lời. Chỉ cần nó đồng ý hòa giải, chuyện đập xe sẽ được xóa bỏ. Hơn nữa, toàn bộ chi phí y tế anh ta sẽ chịu trách nhiệm. Kiếp trước Cố Ngọc Long cũng nói những lời tương tự. Mẹ nghe xong mừng rỡ ra mặt. Em gái lại sợ phá hỏng hình tượng thanh cao giả tạo, xen tiền như rác trong lòng bá tổng. Nó một mực từ chối, đuổi luật sư ra khỏi phòng bệnh. Tôi không nhận sự bố thí của anh ta. Hơn nữa tôi sẽ trả lại cả vốn lẫn lãi cho anh ta. Hành động này của nó khiến gia đình chúng tôi vốn đang sống yên ổn, phải gánh một khoản nợ. Khoảng thời gian nằm viện đó, nó càng ra vẻ tiểu thư nhà giàu. Hở một chút là chửi mắng mẹ, đập phá đồ đạc.
Cho nên lần này sau khi nó nhập viện, bố mẹ đã đặt chuyến bay gần nhất, không ngừng nghỉ chạy ra nước ngoài du lịch, không tìm được bố mẹ. Em gái đành gọi điện cho tôi bảo tôi đến chăm sóc. Tôi tỏ vẻ khó xử. Em cũng biết mà, chị dạo này đang bận viết luận văn. Thực sự không rảnh được. Đầu dây bên kia chuyển đến tiếng gầm giận dữ của nó. Lâm Thành Nhã, em là em gái chị, bài vở quan trọng hay là em quan trọng? Tôi cười, chẳng lẽ trong lòng nó không tự biết sao? Đương nhiên là bài vở quan trọng hơn. Vài phút sau khi cúp máy, em gái đang một dòng trạng thái, chẳng trông cậy vào ai được. Chỉ có bản thân mới là chỗ dựa cuối cùng. Tôi tức đến bật cười. Đời này ai còn quan tâm đến nó thì đúng là đồ ngốc. Thấy tôi không có động tĩnh gì, nó lại gửi cho tôi một tin nhắn. Lâm Thành Nhã, chị qua đây ngay thì em sẽ tha thứ cho chị, nếu không đừng trách, sau này em không nhận người chị này. Tôi giả vờ không thấy. Nửa tháng sau em gái xuất viện. Nhưng cho đến khi bố mẹ kết thúc chuyến du lịch, nó vẫn chưa về nhà. Sau này tôi mới biết nó lại chạy đi tìm Cố Ngọc Long. Kiếp này bố mẹ không trả 800.000 tệ tiền sửa xe giúp nó. Nó cũng không chịu chấp nhận điều kiện của luật sư. Vì ngay từ đầu nó đã không định trả tiền, mà là một lấy cớ trả tiền để tiếp cận Cố Ngọc Long, đến làm người hầu cho anh ta. Không ngờ nó lại trà trộn vào được thật. Nhưng chưa đầy một tuần nó đã bị đuổi ra ngoài. Hoàn toàn không có ý thức của một người hầu, mà từ trong thâm tâm đã tự coi mình là nữ chủ nhân. Cả ngày ăn mặc diêm dúa, coi biệt thự như nhà mình. Quần áo cứ lấy mặc, rượu vang cứ mở ra uống, thấy Cố Ngọc Long là xác lại gần. Ngay cả chuyện anh ta ăn gì mỗi ngày cũng phải xen vào. Ban đầu Cố Ngọc Long không nhận ra nó, mãi đến khi nó định trèo lên giường và bị vệ sĩ đuổi ra khỏi nhà. Cũng lúc này, Cố Ngọc Long mới biết nó chính là con điên đã đập xe của mình. Sau khi về, hãy không vừa ý là nó lại nổi cáu. Nhưng lần này không ai chiều chuộng nó nữa. Sự lạnh lùng của bố mẹ khiến nó gần như suy sụp. Nó trút giận lên người tôi. Đồ tiện nhân này. Chắc chắn là chị đã nói gì với họ, nên họ mới đối xử với tôi như vậy. Chị chính là ghen tị với tôi, sợ tôi sống tốt hơn chị, không muốn tôi có được hạnh phúc. Đồ đàn bà độc ác này. Chị không xứng làm chị của tôi. Tôi cười lạnh một tiếng, ánh mắt khinh bỉ nhìn nó. Tôi ghen tị với cô cái gì? Là sự tự tin khó hiểu của cô, hay là sự ngu ngốc như lừa? Lâm Tuyết tức đến mức mặt mày méo sạch. Mày tưởng mày hay lắm sao? Rồi sẽ có ngày tao khiến mày phải hối hận. Để mày khóc lóc cầu xin tao. Tôi gật đầu qua la. Trong mơ cái gì cũng có. Sau khi trùng sinh, tôi chưa từng nghĩ sẽ làm gì nó để báo thù kiếp trước. Vì tôi biết với cái đầu heo của nó, tự nó cũng sẽ tự tìm đến chỗ chết đấy. Vừa bị Cố Ngọc Long đuổi ra, nó lại vội vàng sấn tới. Hôm đó tôi cùng đàn chị đến một buổi tiệc rượu ở trung tâm thành phố để làm phục vụ. Đây là lần đầu tiên tôi gặp Cố Ngọc Long sau khi trùng sinh. Đôi mắt ba bạch của anh ta lạnh lẽo, gian xảo như rắn độc. Anh ta không phải là chính nhân quân tử gì. Đột nhiên, khóe mắt tôi bắt được một bóng hình quen thuộc, là Lâm Tuyết. Nó thật sự không bỏ cuộc. Tôi bận rộn bưng rượu cho khách, không có thời gian để ý đến nó. Chỉ một loáng, nó và Cố Ngọc Long đều biến mất. Nửa tiếng sau, tôi trốn vào phòng nghỉ, nhấc chiếc điện thoại đang rung lên. Rất nhanh, giọng nói khàn khàn mệt mỏi của Lâm Tuyết truyền qua điện thoại. Chị mang cho em một bộ quần áo đến nhà vệ sinh tầng 12 của khách sạn. Tôi sững lại một chút. Tại sao? Chị đừng hỏi nữa, lúc này em thấy chị rồi. Em biết chị đang ở đây. Tôi nhíu mày, nếu em không nói rõ chị sẽ không đi đâu. Ai ngờ, câu trả lời của nó khiến tôi hồi lâu không hoàn hồn. Em không ngờ anh ta lại to gan như vậy. Lâm Tuyết trốn trong buồng vệ sinh, tôi đưa bộ quần áo thường cho nó. Khắp người nó đầy những vết bầm tím, nhìn mà thấy ghê người. Để ý thấy ánh mắt của tôi, Lâm Tuyết lại thản nhiên nhún vai. Ánh mắt vô cùng kiên định, cất cái ánh mắt thương hại đó của chị đi. Chị nên mừng cho em mới phải. Rất nhanh thôi em sẽ trở thành cố phu nhân. Tôi nhìn nó với vẻ khó nói, nó quá ngây thơ rồi. Trong suy nghĩ của Lâm Tuyết, đã có quan hệ vợ chồng với anh ta, thì nó chính là người của Cố Ngọc Long rồi. Tin tức Cố thị sắp liên hôn với Ôn Tín, con gái chủ tịch tập đoàn Hoa An lan ra. Lâm Tuyết tức điên lên. Không gặp được Cố Ngọc Long, nó liền chạy đến dưới tòa nhà Cố thị làm đoạn. Bảo an hai bên xốc nách nó định ném ra khỏi công ty. Nó vừa giãy giụa vừa la lớn, tôi là Cố phu nhân. Các ngươi ai dám cản tôi? Không ít người trong công ty nhận ra nó, vây quanh xì xào bàn tán. Giao Giao trà trộn trong đám đông gửi video cho tôi. Em gái mày sao thế? Tôi đáp, kể nó đi. Kể từ đó Lâm Tuyết ngày nào cũng đi sớm về khuya. Tính tình cũng ngày càng tệ. Sau này tôi mới biết thì ra nó đang theo dõi Cố Ngọc Long. Hôm đó tôi vừa làm thêm xong, thì thấy Lâm Tuyết với sắc mặt cực kỳ khó coi, bước ra khỏi cửa. Vì tò mò tôi đã đi theo. Mãi đến khi thấy Cố Ngọc Long và Ôn Tín cùng nhau ăn tối, mới hiểu ra chuyện gì. Lâm Tuyết đi đến trước mặt hai người nhìn Cố Ngọc Long, đầy thâm tình. Ngọc Long đi với em. Em biết anh bị ép buộc, em có thể giúp anh. Cố Ngọc Long vẻ mặt khó hiểu và chán ghét, trừng mắt nhìn nó, con điên này lại lên con gì nữa đây? Em biết cả rồi, anh yên tâm, dù có chuyện gì xảy ra em cũng sẽ ở bên anh. Anh ấy căn bản không thích cô, hy vọng cô tự trọng. Sau này đừng bám theo anh ấy nữa. Ôn Tín từ đầu đến cuối đều bình thản, nói năng lịch sự, vừa không tức giận cũng không cần Cố Ngọc Long giải thích, mà là vẻ mặt xem kịch hay, ánh mắt liên tục đảo qua lại trên người họ.
Cố Ngọc Long thấy vậy vội vàng giải thích, Tính Tính, em đừng nghe nó nói bậy. Anh không quen nó chỉ là một con điên. Ngọc Long, chuyện hôm đó chẳng lẽ anh quên rồi sao? Đáng tiếc là nó trước nay không có mắt nhìn, vẫn không buông tha mà hỏi tới, nếu anh không yêu em, tại sao lại ngủ với em? Tôi còn không biết từ khi nào anh ta lại đãng trí như vậy. Vậy không phải nên hỏi chính cô sao? Cả đời này tôi ghét nhất là loại phụ nữ không từ thủ đoạn như cô. Lời đã nói đến lúc này Ôn Tín cũng đã hiểu ra chuyện gì. Lâm Tuyết lại oan ức đỏ hoe mắt. Cố Ngọc Long, sao anh có thể nói em như vậy? Em là yêu anh mà. Nói xong Lâm Tuyết còn muốn tiến lên kéo anh ta, bị Cố Ngọc Long đẩy mạnh ra. Anh khiến em không đi được, trừ khi anh đồng ý hủy hôn với cô ta. Ôn Tín bên cạnh đã xem đủ, đột nhiên xen vào một câu. Hai vị, lát nữa tôi còn có việc, nên không ở đây xem hai vị diễn kịch nữa. Hai vị cứ từ từ nói chuyện. Nói rồi cô ấy lại nhìn Cố Ngọc Long. Hôn ước này nếu anh muốn hủy lúc nào cũng được. Tín Tín đợi đã. Cố Ngọc Long vừa định đuổi theo thì bị Lâm Tuyết ôm chặt lấy cánh tay. Chỉ có thể trơ mắt nhìn cô ấy càng lúc càng đi xa. Tôi lặng lẽ đi theo hướng cô ấy rời đi. Tôi chặn cô ấy lại ở nhà vệ sinh. Ôn Tín tỏ vẻ khó hiểu. Cô là sau khi tôi tự giới thiệu. Cô ấy nhìn tôi khinh thường. Sao? Cô đến đây để giúp em gái cô khuyên tôi hủy hôn à? Giúp tôi? Giúp cái gì? Tôi biết cô không muốn gả cho Cố Ngọc Long. Vậy thì sao? Tôi có thể giúp cô tiếp quản Hoa An. Ôn Tính sững sờ một chút, cuối cùng cũng chịu nhìn thẳng vào tôi. Bốn mắt nhìn nhau, tôi thấy trong mắt cô ấy sự hứng thú và dò xét đậm đặc. Tôi biết cô ấy nhất định sẽ đồng ý. Ôn Tình ưu tú như vậy, nhưng chỉ vì là con gái. Cha cô ấy thà giao công ty cho một đứa con riêng, chỉ biết gây chuyện khắp nơi, chứ không muốn giao cho cô ấy. Anh trai cô ấy Ôn Ngọc, còn cùng Cố Ngọc Long làm chuyện xấu, sợ cô ấy tranh giành tài sản với mình, đã tự ý đồng ý điều kiện liên hôn của Cố Ngọc Long, rồi lại thuyết phục cha đồng ý cuộc hôn nhân này, khiến cho dù cô ấy có vạn phần không muốn, cũng không thể chống lại quyết định của cha. Cô định giúp tôi thế nào? Kiếp trước để cứu em gái khỏi tay Cố Ngọc Long, tôi đã điều tra ra không ít chứng cứ phạm tội của hắn, buôn lậu rửa tiền, trốn thuế, đặc biệt là câu lạc bộ đó càng là nơi dơ bẩn. Sức của một mình tôi quá nhỏ bé, kiếp trước tôi chỉ cứu được em gái. Lần này tôi muốn dốc hết sức mình để giúp họ. Cô muốn gì? Sau khi cô kế thừa Hoa An, vị trí dưới tổng giám đốc, tôi tùy ý chọn được để Cố Ngọc Long không phát hiện. Lễ đính hôn của Ôn Tín và anh ta vẫn diễn ra như dự kiến. Sau khi Lâm Tuyết phá hỏng buổi hẹn hò của họ, Cố Ngọc Long đã đích thân đến nhà giải thích với cô. Còn để dỗ cô vui, anh ta đã mạnh tay chi tiền mua một viên kim cương hồng để dỗ cô vui. Người ngoài đều nói hai nhà là liên minh cường mạnh, trời sinh một cặp. Điều này khiến em gái tức điên, nó lập tức xông đến dưới lầu công ty của Ôn Tín. Vừa hay thấy tôi và cô ấy sóng vai bước ra khỏi công ty. Lâm Thanh Nhã, sao chị lại ở đây? Còn đi cùng cô ta? Cô đến đây làm gì? Tôi quá hiểu nó, một câu đã chuyển chủ đề thành công. Lâm Tuyết chống lạnh tức giận nói với Ôn Tín, tôi đến để cô biết khó mà lui. Ngọc Long sẽ chỉ cưới tôi mới là cố phu nhân tương lai. Cô từ bỏ ý định đó đi. Tôi vẫn câu nói đó, hôn sự này chỉ cần anh ta muốn, bất cứ lúc nào cũng có thể hủy bỏ. Nhưng lời này lọt vào tai Lâm Tuyết lại thành Ôn Tín đang khoe khoang với nó. Nó càng biết Cố Ngọc Long không thể vì nó mà thay đổi quyết định. Cô có gì mà đắc ý? Ngọc Long bị ép cưới cô thôi. Anh ấy căn bản không yêu cô. Ôn Tín nhún vai tỏ vẻ không quan tâm. Lâm Tuyết thấy cô ấy không hề lay chuyển, liền bỏ lại một câu, tóm lại, anh ấy là của tôi, không được phép gả cho anh ấy. Nếu không tôi nhất định sẽ khiến cô phải hối hận. Sau khi Lâm Tuyết đi, Ôn Tín nhìn tôi với vẻ khó nói, cái đầu của em gái cô. Đừng để ý nó, cứ tưởng Lâm Tuyết sẽ còn làm loạn một thời gian nữa. Không ngờ sau đó nó lại bốc hơi khỏi trần gian, nhà cũng không về. Sau này tôi mới biết là Cố Ngọc Long sợ nó gây chuyện ảnh hưởng đến cuộc liên hôn hai nhà, nên đã cho người nhốt nó lại. Mãi đến 2 tháng sau, trong lễ đính hôn của Ôn Tín và Cố Ngọc Long, những người có máu mặt trong giới kinh doanh đều đã đến. Lễ đính hôn diễn ra được một nửa, Lâm Tuyết biến mất gần 2 tháng đột nhiên xông vào. Lâm Tuyết canh thời gian rất chuẩn. Trên sân khấu, Cố Ngọc Long đang định đeo nhẫn cho Ôn Tín, nó xông vào hét lớn, Cố Ngọc Long, anh không được cưới cô ta. Nhìn người xông vào, anh ta liếc nhìn vệ sĩ lập tức hiểu ý tiến lên định lôi nó đi. Lâm Tuyết lại giãy giụa giơ cao một tờ giấy, không được cưới cô ta. Em đã mang thai con của anh. Như một tiếng sét giữa trời quang, tất cả mọi người có mặt đều bùng nổ. Cố Ngọc Long này cũng thật là, trong lễ đính hôn mà làm ra chuyện này, quá không nể mặt nhà họ Ôn rồi. Theo tôi thấy thì anh ta cũng đói khát thật, cô gái kia kém xa Ôn Tín. Cố Ngọc Long đúng là không biết suy nghĩ. Lần này có kịch hay để xem rồi. Trên sân khấu Ôn Tình với vẻ mặt bình thản buông tay xuống. Cố Ngọc Long, chuyện này là sao? Cố Ngọc Long hoảng hốt, chỉ vào Lâm Tuyết mắng, cô nói bậy bạ gì đó. Sao cô có thể mang thai con của tôi được? Lâm Tuyết lại như có được lệnh bài miễn tử. Ôm bụng đắc ý, đã gần 3 tháng rồi. Không tin anh có thể cho bác sĩ đến kiểm tra. Lời này vừa nói ra, các vị khách có mặt đều tin nó. Tiếng bàn tán còn lớn hơn lúc nãy. Ôn Tín quay đầu bỏ đi. Cố Ngọc Long,
Tôi Ôn Tín tuyệt đối không làm mẹ kế, hôn sự này coi như chấm dứt. Cố Ngọc Long vội kéo cô lại định giải thích, bị Ôn Tín hất tay ra. Khi đi ngang qua tôi Ôn Tín nhướng mày với tôi. Phía sau là Lâm Tuyết đang kéo Cố Ngọc Long, không ngừng là hết ép anh ta cưới mình. Vụ việc ở lễ đính hôn khiến cổ phiếu Cố thị lao dốc không phanh. Cố Ngọc Long một mặt bận rộn xử lý việc công ty, một mặt cố gắng hết sức để cứu vãn cuộc hôn nhân này. Cùng lúc đó, Cố Ngọc Long bị dính vào một vụ án hối lộ quan chức cấp cao. Cố thị lại bị tố cáo ẩn danh vì nghi ngờ có nhiều hoạt động phi pháp. Cố Ngọc Long bị cảnh sát đưa đi điều tra. Cố thị trở nên mong manh dễ vỡ. Kế hoạch thâu tóm Cố thị do Ôn Tín chủ trì cũng đang được tiến hành khẩn trương. Mặc dù sau khi ra khỏi đồn cảnh sát, Cố Ngọc Long đã tổ chức họp báo để làm rõ những cáo buộc nhắm vào anh ta và Cố thị đều là bịa đặt. Nhưng không thể ngăn cản cổ phiếu Cố thị tiếp tục giảm. Đến khi anh ta nhận ra Ôn Tín đang giở trò, Cố thị đã bị gặm nhấm gần 25%. Mà sau lễ đính hôn, tôi chưa từng gặp lại Lâm Tuyết. Nó giống như kiếp trước bị Cố Ngọc Long ném vào cái câu lạc bộ ăn thịt người đó. Đêm đó tôi đột nhiên nhận được một cuộc gọi lạ. Đầu dây bên kia là tiếng khóc nức nở của Lâm Tuyết. Chị mau cứu em, Cố Ngọc Long hắn muốn giết em. Không phải em thích nhất màn kịch ngược thân ngược tâm này sao? Chị đã chiều theo ý em rồi, em còn tìm chị làm gì? Nói xong tôi định cúp máy. Lâm Tuyết lại khẩn khoản cầu xin, chị em xin chị, đừng cúp máy. Cố Ngọc Long hắn thật sự sẽ giết em xin chị cứu em với, em là em gái ruột của chị mà. Em gái ruột ư? Kiếp trước lúc nó phóng hỏa đốt tôi và bố mẹ, nó có nghĩ chúng tôi là người nhà của nó không? Sau vài giây im lặng, đầu dây bên kia đột nhiên chuyển đến tiếng hét thảm của em gái và tiếng gầm giận dữ của một người đàn ông. Sau đó điện thoại bị ngắt. Tôi không để tâm. Hôm sau, tôi biết tin Cố Ngọc Long chết là do Lâm Tuyết làm. Sau khi bị nhốt vào câu lạc bộ, ở đó nó không chỉ không được ăn no mà ngày nào cũng bị đánh. Cuối cùng trong một lần Cố Ngọc Long đến câu lạc bộ, Lâm Tuyết đã lao vào cầu xin anh ta tha cho mình. Cố Ngọc Long một cước đá bay nó ra. Lâm Tuyết trong cơn tức giận đã vờ lấy con dao gọt hoa của đâm anh ta. Khi vệ sĩ kịp phản ứng thì anh ta đã chảy máu đầy đất. Vệ sĩ tức giận tột độ, xông vào đánh Lâm Tuyết thành người thực vật. Sau đó tập đoàn Hoa An đã thâu tóm thành công Cố thị. Tội ác của câu lạc bộ cũng bị phơi bày trước công chúng. Cảnh sát đã giải cứu hơn 180 cô gái trẻ từ câu lạc bộ. Họ đều bị lừa bán từ khắp nơi đến. Ôn Ngọc có nhiều giao dịch ngầm với Cố Ngọc Long, cũng bị tống vào tù. Ôn Tín chính thức tiếp quản tập đoàn Hoa An. Vụ thâu tóm Cố thị giúp cô đứng vững trong nội bộ tập đoàn. Mọi chuyện kết thúc, Ôn Tín thực hiện lời hứa. Tôi trở thành phó tổng giám đốc của tập đoàn Hoa An. Trong 8 năm, tôi đã tích lũy được nhiều mối quan hệ và kinh nghiệm quý báu. Tôi từ chức ở tập đoàn Hoa An và bắt đầu khởi nghiệp. Ngày rời đi, Ôn Tín quyền liền ôm lấy tôi. Thành Nhã, tớ không nỡ xa cậu. Sau này có cần giúp gì cứ nói một tiếng. Tôi véo má cô ấy. Yên tâm đi, tớ nhất định sẽ không khách sáo với cậu đâu. Tớ chúc cậu từ nay về sau tiền đồ như gấm, đèn hoa rực rỡ, cậu cũng vậy.